Trên đời này á, có một thứ có thể biến các bạn từ siêng trở nên lười biếng, từ tích cực trở nên ủ rũ, từ dễ thương trở nên khó ưa. Đố các bạn đó là cái gì? Thưa quý vị và các bạn, câu trả lời đó là cảm xúc tiêu cực. Các bạn thấy đúng không? Ví dụ bây giờ sáng các bạn hừng hực đi, các bạn đang khí thế, đang muốn làm cái này cái kia ngon lành, nhưng bước vô công ty cãi lộn với đồng nghiệp, bực bội, cảm xúc tiêu cực ùa tới, thế là chả muốn làm cái gì hết, đúng không? Xong phim, hoặc là bây giờ buổi sáng mình đang vui vẻ, mình đang tích cực, mình bật điện thoại lên, mình lướt Facebook, cái mình thấy cái người mình đang thích á chụp tấm hình chung với cái thằng nào đó, là thấy là thôi rồi đó, tâm trạng banh rồi đó, hết muốn làm gì rồi đó, đúng không các bạn? Đó chỉ là hai tình huống rất đời thường thôi. Trong thực tế có rất nhiều tình huống mà chúng ta bị tác động, bị làm cho tệ đi vì cảm xúc tiêu cực. Và tôi nói cho các bạn biết, cuộc đời của các bạn sẽ bị quần cho tan nát luôn nếu các bạn không biết cách kiểm soát và điều chỉnh những cảm xúc tiêu cực của mình. Thật sự với bản thân tôi á, tôi xem cái việc mà kiểm soát và điều chỉnh cảm xúc tiêu cực của bản thân á, nó giống như là một cái kỹ năng sinh tồn vậy á. Nó giống như một kỹ năng sinh tồn. Tôi nói thiệt, nếu bạn muốn thành công thì bạn phải có được cái kỹ năng sinh tồn này, dù cho thành công ở bất kỳ cái mức độ nào hay là cái định nghĩa nào. Thật luôn, cảm xúc tiêu cực mà nó lấn tới là bạn không làm được cái gì hết, hoặc nếu có làm thì làm cũng chả hiệu quả, chả tới đâu hết nha. Thành ra trong cái bài này tôi sẽ hướng dẫn các bạn các bước để có thể làm tốt cái kỹ năng rất quan trọng này. Bây giờ chúng ta sẽ vào bước số 1 các bạn nha. Rồi, mến chào các bạn, chúng ta đang đến với cái bước đầu tiên của cái kỹ năng sinh tồn mà tôi giới thiệu đến các bạn ngày hôm nay. Làm như thế nào để có thể làm chủ và kiểm soát cái cảm xúc tiêu cực của bản thân? Thưa quý vị và các bạn muốn làm được chuyện đó thì cái điều đầu tiên các bạn phải làm được đó là các bạn phải hiểu được cái quá trình một cảm xúc được sinh ra. Bạn phải hiểu được cái này vì nó rất quan trọng các bạn. Nếu bạn hiểu được cái quá trình mà một cảm xúc tiêu cực được sinh ra đó, thì bạn sẽ biết cách để tác động vào đó và làm cho nó không được sinh ra. Bạn sẽ biết cách ngăn chặn nó ngay từ đầu. Điều này rất quan trọng. Bây giờ các bạn tưởng tượng giống như là con lăng quăng mà nó biến thành con muỗi vậy đó. Nếu các bạn hiểu cái cách một con muỗi được sinh ra thì bạn hoàn toàn có thể tác động vào cái bước đầu tiên để con lăng quăng không được sinh ra, đúng không? Chặn ngay từ đầu, chặn từ trứng nước luôn, ngăn cho nó không được đẻ trứng luôn. Thì cảm xúc tiêu cực của chúng ta cũng có thể làm theo cái cách na ná như vậy. Nên cái bước đầu tiên này rất quan trọng, làm ơn nghe cho nó kỹ. Hãy hiểu về các bước mà một cảm xúc tiêu cực được sinh ra. Rồi, vậy thì bây giờ tóm lại, một cảm xúc được sinh ra như thế nào? Thì thưa quý vị và các bạn, theo ông James Ross, một giáo sư tâm lý học rất nổi tiếng tại trường đại học cũng rất nổi tiếng là trường Stanford đó, thì ông có giới thiệu 4 cái giai đoạn để hình thành một cảm xúc. Các bạn chú ý kỹ cái này nha. Cụ thể thì cái giai đoạn thứ nhất là cái giai đoạn hoàn cảnh. Có nghĩa là chúng ta sẽ gặp một cái hoàn cảnh, một cái tình huống nào đó, và cái hoàn cảnh này rất có thể sẽ làm chúng ta sinh ra một cái cảm xúc nào đó. Hoàn cảnh đưa đẩy, đúng không? Và các bạn lưu ý nha, cái hoàn cảnh này hoàn toàn có thể là những hoàn cảnh có trong thực tế, hoặc là những hoàn cảnh trong tưởng tượng nha. Nhớ nha, bước số 1 là hoàn cảnh. Bước số 2, sau khi mà đã gặp hoàn cảnh rồi thì chúng ta sẽ dịch chuyển tới một cái bước thứ hai. Đó là cái giai đoạn chú ý. Có nghĩa là bây giờ chúng ta sẽ để ý, chú ý, thậm chí là bị cuốn vào cái hoàn cảnh, cái tình huống đó. Chúng ta tham gia vào cái tình huống đó luôn. Đó là giai đoạn số 2. Qua tới cái giai đoạn thứ 3, chính là cái giai đoạn đánh giá. Sau khi mà các bạn đã chú ý, đã bị cuốn vào cái tình huống đó, thì lúc này đầu óc của các bạn sẽ đánh giá cái tình huống đó, sẽ phân tích cái tình huống đó, sẽ nhận định cái tình huống đó, sẽ diễn dịch cái tình huống đó theo một cái ý nghĩa rất chủ quan. Và vì các bạn diễn dịch cái tình huống đó theo một cái ý nghĩa nào đó rồi, lúc này nó đẻ ra cái giai đoạn thứ 4, đó là giai đoạn phản hồi. Nghĩa là bạn sẽ phản ứng, sẽ tạo ra một hành vi, một hành động nào đó dựa trên cái sự phân tích của bạn đã làm ở bước số 3. Bây giờ tôi sẽ lấy cho các bạn một cái ví dụ liền luôn để các bạn thực sự hiểu nha. Nhớ kỹ nha, coi cái này cho nó kỹ. Tại vì mình phải biết cách một con muỗi được sinh ra để ngăn chặn nó đẻ trứng ngay từ đầu. Ráng tập trung nha.
Rồi, đây là cái ví dụ bảo đảm là bao quen thuộc luôn. Nói thiệt, thí dụ bây giờ buổi sáng đi, ngày thứ tư đi ha. Ví dụ bạn là nữ đi, bạn nhắn tin cho anh bồ. Bạn nhắn gì đó thì thôi tôi cũng không có phân tích cái nội dung làm gì. Nhưng mà có một cái sự việc như thế này. Bạn nhắn, ảnh xem, ảnh xin rồi nhưng mà ảnh không trả lời. Bạn đợi 15 phút, ảnh xin, ảnh không trả lời. Bạn đợi 1 tiếng đồng hồ, ảnh xin, ảnh cũng không trả lời. Lúc này, wow, chắc chắn đầu óc của bạn rất có thể là nó bắt đầu đẻ ra một cảm xúc tiêu cực rồi đó. Thì bây giờ tôi sẽ phân tích 4 bước của cái quá trình này để các bạn hiểu. Và các bạn sẽ luôn có thể phân tích được các bước sinh ra của một cảm xúc tiêu cực từ đây trở về sau, dù cho cảm xúc tiêu cực đó là gì. Nha, nhớ nha, nắm cái cốt lõi rất có lợi cho cuộc sống của các bạn. Thì bây giờ bước 1 là gì? Là hoàn cảnh. Hoàn cảnh là gì? Bạn nhắn tin vào sáng ngày thứ tư. Đó là cái hoàn cảnh, cái tình huống á. Đúng không? Đó là giai đoạn số 1 của một cảm xúc tiêu cực. Nhưng nếu chỉ có giai đoạn số 1 thôi thì có gì để nói. Chúng ta sẽ có giai đoạn số 2. Đó là gì? Giai đoạn chú ý. Lúc này bạn đã chú ý tới cái tình huống, cái hoàn cảnh và bạn phát hiện một cách rất nhanh là ủa, tại sao không trả lời tôi? Tại sao Du xin mà Du không trả lời? Đã xem, kỳ vậy. Lúc này bạn phát hiện, bạn để ý, bạn chú ý tới cái việc đó. Thậm chí là bạn đã bắt đầu bị cuốn vào cái đó luôn rồi đó. Đó là bước số 2. Bạn qua bước số 3. Đó là bước đánh giá. Lúc này bạn nhìn vào cái sự chú ý của cái bước số 2 đó và bạn đánh giá, bạn diễn dịch cái ý nghĩa của cái hành động đó. Đã xem ở đây là gì? Là đã xem thường đúng không? Là coi thường đúng không? Là ABC. Ảnh có đang làm chuyện gì mờ ám không? Tại sao? Đó, đại khái như vậy. Đó là bước số 3, đánh giá. Và bước số 4 là cái bước đỉnh điểm, cái bước đầu ra của một cảm xúc tiêu cực. Lúc này bạn phản ứng lại một cái điều gì đó, một cái hành vi gì đó dựa trên cái sự đúc rút, cái sự kết luận, cái sự phân tích của bước số 3. Lúc này bạn có thể sẽ giận dữ, đúng không? Bạn sẽ tức giận, bạn có thể sẽ nhắn một tràng đại khái như là anh đang làm gì? Anh đang ngủ với con nào? Tại sao anh coi thường tôi vậy? Rảnh rỗi mà tôi nhắn tin không trả lời, tại sao? Đó, bạn có thể nhắn 30 tin liên tục, ví dụ như vậy. Và thậm chí là cãi lộn rất nặng luôn, đúng không? Đó là 4 bước của một cảm xúc tiêu cực được sinh ra đó các bạn. Các bạn thấy không? Rất thực tế đúng không? Và hậu quả là gì? Hậu quả là tâm trạng buổi sáng ngày thứ tư hôm đó là nát bấy luôn, không làm được gì hết. Và lúc nào cũng cầm cái điện thoại chờ ông nội kia không trả lời lại, không làm được gì hết, coi như gác lại hết mọi việc. Thì thành công kiểu gì khi mà chúng ta bị cảm xúc tiêu cực thao túng như vậy, đúng không? Thì ở đây tôi sẽ bổ sung thêm thông tin để các bạn rõ hơn cái tình huống này để mình dễ kết luận ha. Thì có thể 2 tiếng đồng hồ sau, anh bồ anh nhắn tin lại, anh nói là ôi anh xin lỗi, anh đang ở trong phòng họp, anh xem được thôi chứ anh bấm lại anh nhắn rất là kỳ. Tại vì phòng họp có mấy người mà ngồi quá gần nhau, nhắn rất là kỳ, nên em cho anh xin lỗi, ví dụ như vậy ha. Mặc dù tình huống và lời giải thích rất là hợp lý như vậy, nhưng cái cảm xúc tiêu cực có thể ở cái cô gái nó vẫn còn cho tới chiều luôn, đúng không? Rất khó nguôi ngoai các bạn ha. Thì ok, bây giờ giải pháp là gì các bạn? Bạn đã hiểu 4 bước sinh ra của một cảm xúc tiêu cực, và bạn cũng đã hiểu cái căn nguyên của cuộc cãi lộn, đúng không? Thì bây giờ tốt hơn hết, tốt nhất luôn, đừng có để cái cảm xúc này được sinh ra. Và mình hãy tác động vào cái bước đầu tiên á, của cái sự sinh ra của cảm xúc. Tác động dễ nhất là vào cái bước tình huống á, cái bước hoàn cảnh, cái bước số 1 á, cái giai đoạn 1 đấy. Tác động vào đó đi. Làm sao để cái hoàn cảnh kiểu như vậy đừng xảy ra? Một cái hoàn cảnh mà bạn nhắn tin, người ta xin và không có điều kiện trả lời. Tránh cái hoàn cảnh đó ra thì 3 bước sau cũng sẽ không được xảy ra. Mà 3 bước sau không xảy ra thì bạn không có một cảm xúc tiêu cực nào cả. Bạn phải thương bản thân mình chứ. Đừng bước vào những tình huống, những hoàn cảnh mà có thể sinh ra một cảm xúc tiêu cực. Đừng cho nó đẻ trứng ngay từ đầu. Thì bây giờ rất đơn giản thôi. Lần sau đừng nhắn tin vào buổi sáng, vì có thể giờ này là giờ anh đó anh họp. Đừng bao giờ nhắn tin vào buổi sáng là xong. Không bước vào cái hoàn cảnh đó thì sẽ không có cảm xúc tiêu cực được sinh ra. Không bước vào giai đoạn 1 thì không có bước vào giai đoạn 2, giai đoạn 3, giai đoạn 4. Đơn giản là như vậy. Hoặc là bây giờ mình có thể đổi một cái hoàn cảnh khác mà cái khả năng an toàn nó cao hơn. Đổi qua một hoàn cảnh khác mà khả năng sinh ra một cảm xúc tốt nó cao hơn rất nhiều so với việc sinh ra một cảm xúc không tốt. Ví dụ bạn có thể hỏi trực tiếp người đó luôn: vậy anh hay rảnh giờ nào?
để em nhắn tin anh vào đúng giờ đó, ví dụ vậy. Thì bạn nhắn tin vào đúng cái giờ đó thì gần như là 99% bạn sẽ không gặp cái tình huống là đã xem mà không trả lời. Thì bạn đã đưa mình vào một cái hoàn cảnh an toàn hơn nhiều. Cái nguyên lý là như vậy đó các bạn nha, nhớ nha. Hiểu 4 giai đoạn về việc một cảm xúc được sinh ra và tác động vào cái bước đầu tiên đi. Đừng để cái môi trường đó xảy ra là được. Có gì đâu, đúng không? Là được. Hoặc là bây giờ qua một cái ví dụ khác, bạn uống cà phê ở một cái quán mà có trẻ em nô đùa, đúng không? Là thấy là cái bước số 1, cái hoàn cảnh là mệt rồi đó. Bạn đang ở trong một cái tình huống, một cái hoàn cảnh có thể tạo ra một cảm xúc tiêu cực. Đó là một cái quán cà phê có trẻ em. Thì làm ơn nhớ đi, tác động vào cái bước số 1 đi. Hoặc là đi kiếm một cái quán khác không có trẻ em nô đùa, không có ồn ào, làm mình làm việc không được ha. Hoặc là lựa một khung giờ khác không có con nít, ví dụ vậy, đúng không? Ngày bình thường nó đi học mà rồi, lựa mấy khung giờ đó là bạn sẽ an toàn. Bạn phải thương cảm xúc của mình, vì nếu để những cái hoàn cảnh này nó vây lấy cuộc đời của các bạn thì đồng nghĩa với việc bạn cho phép cảm xúc tiêu cực được gieo trồng ở xung quanh các bạn không kiểm soát, đúng không? Hoặc là các bạn thấy một cái fanpage nào đó trên Facebook rất là đáng ghét, mà tôi nói thiệt, đăng những cái bài mà bạn thấy không nhai nổi, không ngửi nổi, mỗi lần đọc vô là thấy mệt, thấy tiêu cực, thì đó là một hoàn cảnh đấy. Hoàn cảnh là gì? Bạn lướt Facebook và bạn thấy một cái thông tin nào đó có thể gây ra cảm xúc tiêu cực, thì tại sao bạn không block luôn cái page đó? Bạn sẽ không thấy nó nữa, bạn sẽ không đưa mình vào cái giai đoạn số 1 nữa, đúng không? Và thế là bạn thoát được giai đoạn số 2, số 3, số 4. Bạn công nhận không? Công thức là như vậy nha, nhớ đây là khoa học đàng hoàng nha, và áp dụng vào thực tế đi. Đương nhiên các bạn, ở đây sẽ có một tình huống ngoại lệ. Tuy là tình huống ngoại lệ nhưng nó hơi bự. Bạn biết là gì không? Nếu mà lỡ mình không thể nào thay đổi được hoàn cảnh thì sao ta? Giống như là mình phải làm việc chung trong một công ty với một cái đứa mà mình ghét ơi là ghét, mà nó cứ lãng vãng trước mắt mình hoài. Thì bây giờ đâu có thay đổi được. Xin đổi chỗ cũng không được, xin đổi công ty chén cơm lấy gì ăn, mình buộc sẽ phải thấy cái hoàn cảnh đó, đúng không? Coi như là bây giờ bạn thua bước số 1 rồi đó, không né được cái hoàn cảnh đó, thì mình vẫn có thể tác động vào bước số 2 là sự chú ý. Bạn có thể tập để không chú ý vào cái tình huống đó, không tham gia vào tình huống đó, không bị cuốn vào tình huống đó, thì nó vẫn bình an hơn rất nhiều so với việc mất kiểm soát nha. Vì sao? Vì 4 giai đoạn của cái cảm xúc này nó theo cái kiểu mà cái sau chỉ ra đời khi mình trải qua cái trước. Có nghĩa là bước 2 chỉ ra đời nếu bạn trải qua bước 1, bước 3 chỉ ra đời nếu bạn trải qua bước 2. Thì bây giờ nếu bạn không trải qua bước 2 thì sẽ không trải qua bước 3. Nguyên tắc là như vậy. Thì bây giờ bạn có thể xài một vài cái chiến lược, đó là gì? Đừng có chú ý tới. Ví dụ bây giờ chú ý là bằng cái gì? Bằng lỗ tai trước đi. Cái đứa mình ghét đứng trước mặt mình cứ nói chuyện lớn thì bạn có thể đeo tai nghe vào. Và hiện tại có rất nhiều mẫu tai nghe chống ồn. Bạn không nghe nhiều vào cái background xung quanh đâu. Bạn đeo vào và bạn thậm chí mở nhạc nhỏ nhỏ chút xíu thôi là bạn đã không nghe xung quanh người ta nói cái gì rồi. Thì đó là một cái cách để bạn không chú ý tới cái hoàn cảnh đáng ghét, đúng không? Và thêm nữa, sau khi mà mình không chú ý bằng lỗ tai rồi thì mình cũng ráng không chú ý bằng con mắt. Bạn có thể hướng sự tập trung vào một cái khác. Với bản thân tôi đi, tôi có một cái chiêu riêng là tôi sẽ có một cái bài viết nào đó mà tôi rất tâm đắc. Cái bài viết đó sẽ về sự bình an, về hạnh phúc, về tĩnh tâm gì đó tùy. Thì khi mà tôi thấy một cái việc gì đó mà tôi ghét trước mắt mà tôi không thể nào thay đổi được hoàn cảnh thì tôi sẽ hướng sự tập trung của tôi hướng sang cái bài đó. Tôi lấy cái bài đó ra tôi đọc từng chữ, tôi đọc thành tiếng trong đầu của mình luôn. Tôi đọc chậm. Mấu chốt ở đây là tôi muốn thay đổi và tôi muốn dịch chuyển sự chú ý từ cái con nhỏ đáng ghét đó chuyển sang cái bài của tôi. Thì tôi cứ đọc. Trong lúc đọc tôi thẩm thấu những cái lời, những cái kiến thức, những cái câu nói mà nó giúp mình tỉnh cái tâm của mình lại. Thì như vậy nó cũng rất ok. Thì mình tập nhiều thì mình sẽ sinh ra được một cái khả năng rất tuyệt vời là khả năng không quan tâm thì như vậy hạnh phúc hơn rất là nhiều nha. Đương nhiên đây chỉ là những cái ví dụ, cái kinh nghiệm của tôi thôi. Bạn hoàn toàn có thể có những cái sáng tạo của riêng bạn. Quan trọng là bạn nên suy nghĩ thật là kỹ về cái tình huống của mình. Nếu né được thì né, còn nếu không né được thì mình tác động vào cái bước số 2 là đừng chú ý tới nó. Và đừng chú ý như thế nào thì tôi cũng đã vừa nói với các bạn rồi nha. Ok, bây giờ chúng ta đã xong cái bước số 1 rồi. Chúng ta sẽ qua tới cái bước số 2 của cái kỹ năng sinh tồn trong thời đại mới này. Làm sao để kiểm soát và nắm đầu cái thằng cảm xúc tiêu cực, không để nó hại đời mình nha. Vô. Rồi, mến chào tất cả bà con cô bác. Chúng ta đang đến với cái bước số 2 của cái kỹ năng sinh và tồn rất quan trọng. Đó là kỹ năng
kiểm soát và điều chỉnh cảm xúc tiêu cực của bản thân ha. Và cái bước số 2 này là gì? Chúng ta phải hiểu cái nguyên lý này nha. Nguyên lý đó là cảm xúc xảy ra theo từng cái đợt ngắn. Và tôi biết rất nhiều người nghe cái tiêu đề của cái phần số 2 này không hiểu gì đâu. Đó là lý do có tôi ở đây để giải thích cho các bạn. Các bạn sau khi mà xem cái phần số 1 của cái bài này, các bạn có một cái thắc mắc này không? Đồng ý là đừng để cái cảm xúc tiêu cực nó xảy ra là rất tốt. Phòng bệnh là rất tốt. Đừng cho muỗi đẻ trứng là rất tốt. Nhưng đâu có phải lúc nào cũng hoàn hảo như vậy đâu. Nhiều khi sự tiêu cực nó vẫn xảy ra, nhất là với những tình huống mới mà mình trở tay không kịp. Nó xảy ra hoài à, đúng không? Vậy thì nếu một cảm xúc tiêu cực đã thực sự xảy ra thì mình phải làm sao đây? Mình khổ chứ, mình phải làm sao đây? Đó là lý do chúng ta có cái bước số 2 này. Và các bạn sẽ thấy là cái bước này nó quá hay luôn. Và đương nhiên là đằng sau nó có cơ sở khoa học. Bạn phải biết cái này. Bạn biết để không chỉ giúp bản thân mình mà còn giúp những người xung quanh của các bạn nữa. Mình phải giải thích được cái cơ chế thì mình mới có thể điều trị nó một cách ngon lành nha. Rất nhiều người trong chúng ta hiểu lầm về cái cách diễn biến, cái cách kéo dài của một cảm xúc tiêu cực. Thường là chúng ta nghĩ làm vậy nè. Khi một cảm xúc tiêu cực xảy ra đó, thí dụ như là một cơn giận đi, thì nó sẽ kéo dài một lèo luôn, đúng không? Ví dụ bây giờ bạn giận từ 8 giờ tối cho tới 9 giờ tối đi, thì bạn nghĩ là bạn giận liên tục trong 1 tiếng đó, đúng không? Không phải. Thực tế nó khác các bạn. Đó là hiểu lầm. Thực tế cảm xúc của chúng ta đó, nó xảy ra theo từng đợt. Và đặc biệt là từng đợt này nó rất ngắn các bạn. Mỗi đợt nó chỉ kéo dài khoảng vài giây cho tới vài chục giây mà thôi. Nó không đi một lèo mà nó đi từng khúc nối nhau nha. Đó là nghiên cứu hẳn hoi đó. Và người nghiên cứu vẫn là người mà tôi đã nhắc ở bước số 1 á. Đó là ông James Cross. Và cái điều mà tôi vừa nói với các bạn có ý nghĩa gì? Điều đó có nghĩa là mỗi lần bạn giận, thực chất nó không dài. Thực chất mỗi lần bạn giận nó chỉ kéo dài khoảng vài giây cho tới vài chục giây mà thôi. Đó là bản chất của vấn đề đó, ráng mà nhớ. Và cái điểm mấu chốt ở đây là cái gì? Cái điểm cực kỳ quan trọng ở đây là cái gì? Bạn biết không? Tuy mỗi lần bạn giận chỉ diễn ra trong vài chục giây, nhưng nếu bạn suy nghĩ, bạn nhấn nhá, bạn tập trung vào cái cảm xúc đó, vào cái cơn giận đó, thì có nghĩa là bạn đang kích hoạt lại nó, bạn đang lôi nó sống dậy và tiếp tục một cái đợt giận dữ mới kéo dài vài giây cho tới vài chục giây. Bạn đang tiếp tục tạo ra một cái đợt giận dữ nữa. Và như tôi đã nói, nếu bạn lại tiếp tục nhấn nhá, tiếp tục tập trung, tiếp tục nhai vào cái cảm xúc này, thì nó lại sinh ra một cái mới nữa. Đúng không? Vậy nên thực tế, bạn cảm thấy giận dữ, bạn cảm thấy cảm xúc tiêu cực suốt 1 tiếng đồng hồ. Không phải là bạn giận liên tục 1 tiếng đồng hồ đâu, mà là bạn giận, bạn cảm thấy tệ trong vòng vài chục giây. Rồi bạn lại tập trung vào cái cảm xúc đó, bạn nhấn nhá, bạn suy nghĩ, bạn ôm lấy nó, gặm nhấm nó, làm nó mạnh hơn. Và nó tạo ra một cái đợt mới vài chục giây. Rồi nó tạo thêm một cái đợt mới vài chục giây. Nó tạo riết. Và nó kéo dài cả tiếng đồng hồ luôn đó các bạn. Có nghĩa là bạn đã có khoảng mấy trăm đợt giận nhỏ nhỏ như thế trong suốt 1 tiếng đồng hồ đó. Ghê không? Vậy thì bây giờ nguyên lý các bạn đã hiểu rồi đúng không? Bây giờ câu hỏi đặt ra là làm sao để ngăn chặn một cái đợt tái tạo cảm xúc tiêu cực tiếp theo? Mình phải can thiệp cái gì ở đây? Mình phải làm gì để nó tới cái đợt này là nó có thể ngưng lại được? Hoặc cùng lắm là nó thêm 2-3 cái nữa thôi, 2-3 đợt vài chục giây nữa thôi, chứ nó không kéo dài vô tận như cái cách bình thường mình để cảm xúc thao túng. Mình phải làm gì đây? Thì thưa các bạn, tới khúc này á, thì chúng ta có 2 tin, một tin buồn và một tin vui. Cái tin buồn á, là chúng ta sẽ cần nhiều thời gian hơn nữa để có những phương pháp thực tiễn được kiểm chứng và vô cùng sâu sắc dưới lăng kính khoa học của ông James Cross, là cha đẻ của cái nghiên cứu này. Đó là tin buồn. Có lẽ chúng ta phải chờ. Nhưng chúng ta vẫn có tin vui. Nếu chúng ta không nhìn ở trong riêng phạm vi nghiên cứu của nhà tâm lý học này, mà chúng ta nhìn rộng ra những cái nghiên cứu khác, những cái kiểu sống khác, những cái truyền thống khác, thì tôi nghĩ rằng chúng ta hoàn toàn có thể lấy những phương thức đó và áp dụng vào trong cái tình huống này nha. Và đương nhiên tôi rất chủ động tìm ra những cái cách rất an toàn cho tất cả quý vị và các bạn, để các bạn cho phép mình được thử khi mà các bạn nóng giận. Thì chúng ta sẽ có vài cách như thế này, và nó cũng khá đơn giản để có thể ngăn chặn một cái đợt tái tạo của cảm xúc tiêu cực.
Cái cách thứ nhất là khi một cảm xúc tiêu cực tới, bạn đừng phản ứng gì hết. Nó tới cứ để nó đi, đừng phản ứng gì hết. Có thể gọi là chấp nhận. Đây là cái kỹ thuật mà các bạn có thể thấy trong thiền, đúng không? Mình xem cảm xúc tiêu cực giống như là một người khách vậy. Khách muốn tới thì tới, muốn đi thì đi, không suy xét, không đánh giá, không phản ứng gì hết. Thì cái cách đó là một trong những cách bền vững và lành mạnh nhất để có thể ngăn một cái đợt tái tạo cảm xúc tiêu cực. Tại vì tôi đã phân tích cho các bạn rồi đó. Khi các bạn nhấn nhá, tập trung để ý, phán xét, ôm lấy, gặm nhấm cái nỗi buồn, cái cảm xúc tiêu cực đó, nghĩa là bạn đang kích hoạt lại nó. Thì bây giờ nếu mình không nhấn nhá, không phản kháng gì cả, thì cái sự kích hoạt lại nó sẽ yếu đi rất là nhiều. Và cái sự bình an của các bạn nó sẽ có. Đương nhiên các bạn sẽ phải học những kỹ thuật về thiền, sẽ phải luyện tập để có thể trở nên hạnh phúc. Thì đó là cái nỗ lực khác của các bạn, nhưng tôi nghĩ nó đáng. Vì bây giờ các bạn cũng đã có cái căn cứ khoa học để mà luyện tập thiền rồi đó, đúng không? Tốt cho các bạn thôi, đâu có cái gì dễ. Các bạn học kế toán thì muốn làm nghề kế toán thì cũng mất thời gian mà. Thì các bạn muốn học thiền, muốn hạnh phúc nhờ thiền thì cũng phải mất thời gian thôi, như nhau ha. Đó là cách thứ nhất. Cách thứ hai là chúng ta sẽ có một cái hành vi thay thế. Tại vì khuynh hướng của chúng ta đó là chúng ta gặp nỗi buồn, chúng ta sẽ rất dễ tập trung vào nỗi buồn đó. Mà tập trung thì nó là tái kích hoạt cái giai đoạn buồn, kéo dài vài chục giây, đúng không? Nó cứ kéo dài rất mệt. Thì bây giờ gọi là không tập trung nó cũng rất khó. Nếu mà chúng ta không rành và không thuần thục kỹ thuật về thiền thì chúng ta rất khó làm cái việc này. Thì thôi, một cái cách đó là hành vi thay thế rất là hay. Bản thân tôi vẫn thường xuyên thực tập cái này. Đó là gì? Khi tôi buồn, khi tôi cảm thấy tiêu cực thì tôi hay đi bộ là như vậy. Bây giờ tôi chuyển từ cái hành vi ngồi một chỗ và gặm nhấm nỗi buồn sang một cái hành vi mới là chạy, tập trung vào cái hành vi chạy, tập trung vào cái bước chân của mình. Thì sau khoảng 30 phút thường tôi sẽ cảm thấy rất đỡ, vì lúc này tôi chuyển cái hành vi thông qua cái việc là chạy. Có nhiều người khác thử những cái cách giống như là tô màu sách đó các bạn, thì tôi thấy là họ cảm thấy đỡ hơn. Hoặc là nhiều người biết chơi nhạc cụ, lấy nhạc ra đàn hát, nó đỡ hơn. Có thể nỗi buồn vẫn còn đó, nhưng cái sự tái kích hoạt của nó không còn quá mạnh mẽ giống như là lúc nãy. Thì cái này cũng rất là hay ha. Và các bạn nhớ nha, cái lưu ý số 3 là làm ơn đừng ức chế nỗi buồn. Khi bạn buồn, bạn đừng có nói là không được buồn, không được buồn, không được buồn, tôi không cho nỗi buồn sinh ra. No, nó rất nguy hiểm. Các bạn tưởng tượng nỗi buồn giống như là một cái vòi nước đang chảy rất mạnh. Và bây giờ bạn bích cái vòi nước đó lại, cái áp lực quá lớn, chúng nó nổ đấy. Các bạn có thể hiểu cái việc đó. Khi mà cái áp lực nó càng ngày nó càng mạnh là coi chừng là tức nước vỡ bờ đấy. Rất nhiều người trong các bạn cố ngăn nỗi buồn, cố giấu nỗi buồn, cố này cố nọ, tới một lúc bùng lên là coi như là long trời lỡ đất. Thiền chi vậy nha. Đừng, làm ơn đừng ức chế nỗi buồn, nó không tốt. Hãy xài cái cách thứ nhất hoặc cái cách thứ hai đó mà tôi đã chỉ cho các bạn đó. Đó là những cách mà mình đối xử với nỗi buồn, đối xử với cảm xúc tiêu cực, theo tôi là rất lành mạnh. Chứ đừng ngồi đó và nhủ bản thân mình đừng buồn, đừng đau, đừng khổ nữa. Các bạn sẽ tức nước vỡ bờ đấy. Cái này là nói thật và khuyến cáo thật các bạn luôn. Và một cái cách khác, một cách thứ tư. Cái cách này là của một bác sĩ, một nhà trị liệu tên là Amelia Aldao. Cái tên này cũng khá khó phát âm. Thì bác sĩ này khuyên chúng ta đó, là khi mà chúng ta gặp một cái cảm xúc tiêu cực á, hãy cho mình 60 giây để nhủ bản thân mình là đừng ra một cái hành động nào trong vòng 60 giây đó. Và các bạn hoàn toàn có thể bật đồng hồ đếm ngược lên, nhìn vào cái đồng hồ đó để nó trôi qua 60 giây. Tập trung vào đó thì cũng là một cái cách rất hay. Và tôi nghĩ cái này nó cũng khá là gần với phương pháp số 2 là cái hành vi thay thế đó. Tại vì thường thường chúng ta nóng giận, chúng ta rất dễ hồ đồ. 4 bước tôi phân tích với các bạn ở cái phần số 1 á, bẻ ra tưởng nó dài nhưng mà thực ra 4 bước này nó xảy ra trong tích tắc, nó nhanh lắm. Nên thành ra đó, mình mà không khéo thì mình rất có thể hồ đồ, mình có thể làm rất nhiều thứ rồi sau đó mình hối hận. Thì cái cách này cũng khá hay. Mỗi lần cảm thấy giận dữ, cảm thấy bực bội này nọ, mở đồng hồ đếm ngược 60 giây rồi nhìn vô đó đi, tập trung vào con số đó đi, chỉ có 1 phút thôi, ráng. Thì sau khoảng 60 giây đó mình sẽ nguội lại nhanh hơn là các bạn nghĩ. Thì cái việc đó nó sẽ chống cái sự hồ đồ của chúng ta nha. Đó, như vậy là cái bước số 2 thì tôi cũng vừa mới hướng dẫn đến tất cả quý vị và các bạn. Hãy nhớ nha, hãy làm ơn nhớ. Bài này tôi tin rằng các bạn nên xem lại nhiều lần. Thứ nhất là xem để nắm lý thuyết. Thứ hai là xem để cảm cái ví dụ của tôi. Và thứ ba là xem để thành thục. Khi mà chúng ta nắm những cái này trong đầu rồi á, ra gặp tình huống thực tế, cái điều quan trọng nhất
là mỗi lần chúng ta cảm thấy hơi tệ tệ trong cảm xúc thì bạn sẽ có kịch bản luôn, đúng không? Bạn sẽ có kịch bản luôn. Bạn sẽ dòm được những cái tình huống nào có thể gây ra cảm xúc tiêu cực. Né nó thì sự bình an mang tới rất nhiều. Hoặc là lỡ giận dữ rồi thì có thể áp dụng cái phương pháp thứ hai. Đời của các bạn sẽ tốt hơn rất nhiều. Theo cái định nghĩa về sức khỏe của Tổ chức Y tế Thế giới đó các bạn, thì khỏe không chỉ là khỏe về thể chất đâu, mà bắt đầu lan qua khỏe về tinh thần rồi đó. Người ta đã công nhận sức khỏe về tinh thần rồi đó. Nên tôi nghĩ là chúng ta đừng phớt lờ. Không phải cứ ăn no là khỏe, mà tâm trí thoải mái, hạnh phúc nó mới gộp vào cái tổng thể khỏe nha. Nên tôi rất mong tất cả quý vị và các bạn sẽ khỏe mạnh theo cái nghĩa mới đó. Và đó mới chính là cái mà chúng ta cần theo đuổi đấy. Ok ha, rồi bye bye các bạn. Bây giờ thì chúng ta tạm chia tay nhau. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào 7 giờ tối thứ Bảy tuần sau trên kênh YouTube của Web 5 Ngày các bạn nha. Trong thời gian chờ đợi thì ở trên màn hình sẽ có những cái video và danh sách phát mà tôi soạn sẵn ra cho các bạn đấy. Các bạn có thể bấm vào đó để xem những cái tập khác, những cái video khác của chúng tôi nha. Bye bye.